Mời cả nhà cũng ăn cái gia đình em cả nhà ơi. Bánh đa, bánh đa nè cả nhà. Đây cả nhà, đó. Ngon. Mời anh chị nha. Mời mọi người nhé. Có thêm cúc này nè cả nhà. Bánh tráng này vào. Ăn nó giòn giòn á, nó giòn giòn ngon lắm cả nhà. Đó. Ngon. Bánh tráng này ngon hả? Giòn. Cảm ơn. Trứng cút lộn. Mời cả nhà nha.
Là mờ. Được. Làm cái bánh tráng. Có gì ngon nha. Mời anh chị nha. Em chào cả nhà nhé.